Ở trên tay của tôi bây giờ đang là máy tính bảng Huawei MatePad SE11 và nó là một con máy tính bảng khá là đáng mua ở trong phân khúc mức giá 11 triệu nếu như mà nhu cầu mua máy tính bảng của các bạn là thuộc vào hai nhóm người sau. Đầu tiên là các bạn chỉ cần một con máy tính bảng nhằm đáp ứng cho nhu cầu giải trí, ví dụ cụ thể nhất đấy chính là xem phim, xem YouTube, lướt TikTok, nói chung là những nhu cầu liên quan đến giải trí mà liên quan đến thị giác. Số 2 đấy chính là nếu như mà các bạn đang tìm một con máy tính bảng để mua cho các trẻ con, cho con em của chúng ta, cho trẻ nhỏ để có thể là học tập, sử dụng những ứng dụng phần mềm học tập nhẹ nhàng hoặc là học tập qua Zoom, thì con máy tính bảng Huawei MatePad SE11 này đáp ứng rất tốt hai nhu cầu đó luôn. Còn nếu như mà các bạn muốn mua những cái máy tính bảng mà nó phục vụ cho nhiều mục đích khác nhau, kiểu như là học tập này cũng như là làm những cái công việc văn phòng các thứ ấy, thì cá nhân tôi thấy là MatePad SE11 sẽ không phải là sự lựa chọn ở trong phân khúc mức giá này đâu. Thậm chí là những con máy tính bảng khác thì nó cũng khó đáp ứng được. Vậy thì nếu như các bạn là thuộc nhóm đối tượng người dùng mà tôi vừa mới kể trên, hai nhóm đối tượng mà phù hợp cho con máy tính bảng này ấy, thì đây là những lý do vì sao mà tôi lại cho rằng là Huawei MatePad SE11 là một con máy tính bảng rất là đáng mua trong phân khúc mức giá này. Cái điểm cộng ăn tiền lớn nhất ở trên Huawei MatePad SE ấy, đấy chính là phần màn hình. Đây, các bạn nhìn đi. Nó có một cái màn hình mà tôi thấy là rất đẹp luôn, và rất hiếm con máy tính bảng nào trong phân khúc mức giá 4 triệu chúng ta có một cái màn hình đẹp như thế này. Khoan nói đến cái câu chuyện là nó sử dụng tấm nền gì cũng như là độ phân giải ra sao các thứ nhá, thì các bạn chỉ cần nhìn vào cái phần khung viền của con máy tính bảng này thôi. Nó có một cái viền rất là mỏng, rất là nhỏ luôn đấy các bạn ạ. Cái phần viền đen này nó siêu nhỏ luôn. Và cá nhân tôi thấy rằng là cái độ hoàn thiện cũng như là cái khả năng hiển thị của con máy tính bảng này ấy, nó thậm chí là không thua kém gì so với cả những cái con máy tính bảng có mức giá cao hơn gấp đôi, thậm chí là gấp 3 luôn. Còn về mặt thông số thì chúng ta sẽ có một màn hình với kích thước là 11 inch và tấm nền trang bị tất nhiên rồi vẫn sẽ chỉ dừng lại là IPS LCD mà thôi. Độ phân giải chúng ta sẽ có là độ phân giải Full HD Plus, và cái tỷ lệ màn hình của con máy tính bảng này sẽ là tỷ lệ 16:10. Độ sáng của nó sẽ loanh quanh được khoảng là hơn 400 nit, và chúng ta cũng sẽ có một cái tỷ lệ hiển thị màn hình rất là lớn, đến tận là 85% luôn. Đó, đọc sâu qua thông số thôi thì các bạn cũng thấy là những gì mà thể hiện ở trên màn hình của con Huawei MatePad SE11 này là rất ngon luôn. Với những cái thông số này thì rõ ràng là Huawei MatePad SE11 sinh ra với đúng một mục đích duy nhất thôi, đó là cho những cái trải nghiệm liên quan đến thị giác tốt nhất trong phân khúc mức giá 4 triệu này. Đây, các bạn nhìn đi. Trong tầm giá 4 triệu này các bạn tìm đâu ra một con máy tính bảng mà có màn hình với phần viền đen mỏng như thế này, và kích thước màn hình thì cũng là 11 inch. Vậy nên là cá nhân tôi cũng sử dụng con máy tính bảng này để xem phim cũng như là xem YouTube rất nhiều luôn, và cái trải nghiệm của nó là tôi thấy rất đáng tiền. Đặc biệt hơn nữa khi mà tôi kiểm tra Wi-Fi L1, một cái tiêu chuẩn bảo mật đến từ nhà Google để xem là các bạn có xem được độ phân giải cao ở trên Netflix hay không ấy, thì con máy này cũng được trang bị tiêu chuẩn cao nhất, đấy chính là Wi-Fi L1, và với tiêu chuẩn này thì các bạn hoàn toàn có thể tự tin xem độ phân giải cao 2K, 4K ở trên con máy tính bảng này rất là ngon luôn. Tất nhiên là trong phân khúc mức giá này thì chúng ta sẽ không thể nào đòi hỏi được những cái thông số cao hơn, ví dụ như là tần số quét 120 Hz thì rõ ràng là con máy tính bảng này nó sẽ không có đâu, nó sẽ chỉ dừng ở mức là tần số quét là 60 Hz mà thôi. Và cá nhân tôi nghĩ là đây cũng không phải là một vấn đề gì đấy quá to tát cho lắm, bởi vì trên thực tế cái nhu cầu khi mà các bạn đã lựa chọn con máy tính bảng này thì các bạn cũng xác định luôn là nó sẽ đáp ứng cho những cái nhu cầu khi mà chúng ta giải trí, khi mà chúng ta xem phim này nọ mà thôi. Chứ còn các bạn muốn tần số quét cao để làm việc hay là chơi game căng, chơi game nặng thì con máy tính bảng này nó sẽ không làm được cái điều đó đâu. Mà tiện đang nói về khả năng chơi game thì tôi cũng sẽ nói luôn là hiệu năng của con máy tính bảng này nó yếu vờ lờ. Tôi công nhận với các bạn luôn là nó rất yếu, bởi vì trang bị bên trong chúng ta sẽ có con chip đấy chính là Kirin 710A, và con chip này là do Huawei họ tự sản xuất. Nó sẽ không phải là con chip Snapdragon, nó sẽ không phải là con chip MediaTek. Do đó chưa bàn đến cái câu chuyện là con chip này nó có khỏe hay không nha, thì cái khả năng tối ưu game ở trên con chip này thì rõ ràng là nó sẽ không ngon được bằng so với cả những cái đối thủ khác rồi. Còn nếu như mà các bạn thắc mắc ấy thì con chip này hiệu năng của nó sẽ tương đương đối với khoảng là Snapdragon 680 hoặc là 685 là cùng. Nói chung là với cái hiệu năng này thì cá nhân tôi thấy khá là yếu, nhưng mà chúng ta hoàn toàn có thể chấp nhận được ở trong phân khúc mức giá này. Tất nhiên là nếu như mà các bạn muốn chơi những cái tựa game giải trí nhẹ nhàng như kiểu là Liên Quân thì con máy tính bảng này vẫn có thể chơi được, và cá nhân tôi cũng đã test thử rồi, anh em hoàn toàn có thể chơi khá là ngon. Chứ còn nếu như mà các bạn muốn chơi những cái tựa game nặng hơn như kiểu là Delta Force này, như kiểu là PUBG hay là Genshin Impact ấy, thì con máy tính bảng này nó sẽ không sinh ra cho cái mục đích đấy đâu, nó chỉ sinh ra cho những cái mục đích giải trí cơ bản và nhẹ nhàng mà thôi.
Còn về những cái trải nghiệm sử dụng bình thường ấy thì tất nhiên đây là một con máy tính bảng đến từ nhà Huawei, vậy nên là mặc định là chúng ta sẽ không có những cái dịch vụ của Google. Tất nhiên là các bạn vẫn có thể cài được nhá. Chúng ta vẫn sẽ cài được thông qua cái ứng dụng Gbox ở bên trong, và các bạn hoàn toàn có thể cài được CF Play, có thể cài được YouTube này kia các thứ được. Vậy nên là các bạn hoàn toàn có thể yên tâm là những cái ứng dụng mà các bạn thường xuyên sử dụng ở trên máy tính bảng Android thì các bạn vẫn có thể sử dụng được ở trên con máy tính bảng này. Tuy nhiên bởi vì là chúng ta phải cài thông qua Gbox, vậy nên là sẽ có một vài những ứng dụng hoặc là một vài tựa game nó sẽ không thể nào tối ưu được 100% ở trên con máy tính bảng này. Ví dụ như là với tựa game Delta Force ấy, khi mà tôi tải về tôi mở lên nó toàn bị văng ra bên ngoài thôi. Hay là với ứng dụng AI đấy chính là Purple City, khi mà tôi vào thì mỗi lần vào lại phải đăng nhập lại từ đầu. Cái này là cái điều mà chúng ta phải chấp nhận khi mà sử dụng máy tính bảng hay là điện thoại hay là bất cứ sản phẩm nào đến từ nhà Huawei, bởi vì Huawei với cả Google đâu chơi với nhau đâu. Huawei bây giờ họ cũng tách ra chơi riêng rồi. Còn tất nhiên là nếu như mà các bạn tìm được những cái ứng dụng nào mà nó có ở trên cái app gallery của Huawei ấy, tải về thì sử dụng nó sẽ tối ưu, nó sẽ tốt nhất. Còn không thì chúng ta vẫn có thể tải được ở trên CF Play. Mỗi tội là nó hơi rườm rà rất có một tí, nhưng mà cũng đơn giản mà. Anh em xem sơ qua hướng dẫn ở trên mạng là cũng biết cách để có thể cài được ứng dụng ở trên con máy tính bảng này rồi. Bên cạnh đó thì tất cả những cái trải nghiệm khi mà tôi đóng mở ứng dụng này, khi mà tôi sử dụng cùng lúc 2-3 ứng dụng, ví dụ như là vừa xem YouTube hay là vừa lướt TikTok ấy, thì tôi thấy là cũng khá là ok, cũng mượt. Không hẳn là kiểu mượt quá nha, đôi khi nó vẫn hơi giật giật lác lác và delay một tí. Nhưng mà giá của nó có 4 triệu thôi mà các bạn. Nói chung là lời khuyên của tôi là anh em chỉ nên sử dụng một ứng dụng cùng một lúc mà thôi. Bên cạnh đó thì yếu tố thứ hai, yếu tố mà nhóm người dùng số 2 mà tôi chia sẻ hồi đầu video ấy, đó chính là đây là một con máy tính bảng nó rất phù hợp để cho các bạn có thể mua cho con cái của mình để học tập luôn. Đặc biệt là những gia đình nào mà có em bé kiểu còn đang học tiểu học trở xuống ấy. Bởi vì trong con máy tính bảng này chúng ta sẽ có một ứng dụng, đấy chính là ứng dụng dành cho trẻ em. Thì bên trong ứng dụng này thì các bạn hoàn toàn có thể thiết lập một cái mật khẩu riêng, và bên trong nó cũng sẽ có những cái trò chơi, những con mini game nhỏ nhỏ, ví dụ như là vẽ tay này, hay là chụp ảnh đồ vật xung quanh này, hay là thậm chí là các bạn hoàn toàn có thể quản lý được rằng là trẻ em có thể mở được ứng dụng gì ở trên con máy tính bảng này được luôn. Nói chung đây là một ứng dụng để giúp cho các bạn có thể kiểm soát được cái máy tính bảng này mỗi khi mà các bạn đưa cái máy tính bảng này cho con em của các bạn. Đấy cũng là một cái điểm cộng khá là hay. Và tất nhiên là sau này kể cả khi mà bọn trẻ có lớn lên thì nó vẫn hoàn toàn có thể tận dụng lại cái máy tính bảng này để sử dụng cho những cái phần mềm học tập online, ví dụ như là Zoom, video call các thứ này kia, thì tôi thấy là vẫn hoàn toàn ok, vẫn đáp ứng được. Do đó là anh em hoàn toàn có thể yên tâm về vấn đề này nhá. Mua con máy tính bảng này để giải trí, đấy chính là nó được trang bị hệ thống 4 loa luôn. Và cá nhân tôi thấy nhá, là loa của con này to mồ bờ lờ luôn. Anh em bật max công suất lên thì khéo nhà 2-3 người nghe thoải mái luôn đấy. Một điểm cộng cho những anh em nào mà thích xem phim và nghe bằng loa ngoài ở trên máy tính bảng thì Huawei MatePad SE11 đáp ứng rất tốt cái nhu cầu đó. Tuy nhiên loa của nó mồm to thôi, chứ còn chất âm thì nó sẽ không phải gọi là quá hay đâu. Nó sẽ chỉ dừng ở mức gọi là trung bình khá. Nói chung là anh em kiểu xem phim, xem YouTube các thứ thì ok. Chứ còn nếu như mà chúng ta nghe nhạc mà chúng ta đòi hỏi một cái loa mà nó có bass dày hơn, bass ấm hơn hay là trầm hơn ấy, thì Huawei MatePad SE11 sẽ không đáp ứng được cái nhu cầu đó. Đấy, nó chỉ dừng ở mức gọi là trung bình khá, phù hợp với đa số nhu cầu sử dụng của các bạn nào mà kiểu lỗ tai trâu giống như tôi thôi. Nhưng còn anh em mà kiểu nhạy cảm với âm thanh thì có khi là sẽ hơi khó chịu với cả âm thanh của con máy tính bảng này một tí. Rồi, yếu tố tiếp theo là về thời gian sử dụng pin cũng như là tốc độ sạc. Thì trang bị bên trong chúng ta sẽ có viên pin là 7700mAh và công suất sạc tối đa sẽ là 22,5W. Nghe qua cái thông số này thì có vẻ như là không có gì đặc biệt. Tuy nhiên bản chất là con máy tính bảng này thì nó cũng chẳng có gì thật các bạn ạ. Giá 4 triệu, hiệu năng thì cũng bình thường, phục vụ cho nhu cầu chủ yếu là giải trí, xem phim cũng như là đưa cho trẻ con nghịch ngợm này kia. Thì pin 7700mAh là cũng đủ để cho các bạn có thể sử dụng thoải mái trong thời gian 8 tiếng rưỡi đến 9 tiếng đồng hồ rồi, khá là ok. Còn về công suất sạc thì tôi thấy là tầm này trang bị sạc nhanh thì cũng chẳng để làm cái gì cả. Anh em kiểu xem phim bét tại là nhà trong cả một ngày dài, sau đó là cắm sạc qua đêm thế là xong, ngày hôm sau tiếp tục lại sử dụng. 22,5W đối với tôi thì cũng không hẳn là chậm. Ở trung bình thì chắc là các bạn sẽ mất đối tầm khoảng là hơn 2 tiếng đồng hồ là chúng ta sẽ đầy pin cho con máy tính bảng này. Rồi, và đó là những cái yếu tố chính liên quan đến máy tính bảng này. Một con máy tính bảng mà tôi nghĩ rằng là nó sinh ra đúng dùng cho những anh em nào tìm một máy tính bảng có kích thước màn hình lớn, khả năng hiển thị đẹp, mức giá rẻ để mua về giải trí, xem phim cùng với cả người yêu. Nhà nào có gia đình rồi thì mua cho con trẻ để có thể nghịch ngợm những cái tính năng trên này, hoặc là sau này là học tập ở video call Zoom này kia. Một vài những yếu tố khác, những cái điểm cộng mà tôi thấy là Huawei MatePad SE11 làm tốt hơn so với cả những chiếc máy tính bảng khác, đấy chính là về mặt thiết kế. Mặc dù là có mức giá rẻ vậy thôi, tuy nhiên toàn bộ cái phần khung của con máy tính bảng này thì được làm từ kim loại nhá.
Và cái thiết kế này nó là một cái phong cách thiết kế nguyên khối luôn. Vậy nên là nhìn từ xa thì tôi thấy là nó cũng đẹp và sang phết đấy chứ. Có nghĩa là cảm giác khi mà chúng ta cầm ở trên tay ấy, nó không hẳn là một con máy tính bảng rẻ tiền giống như là những cái dòng máy tính bảng khác cầm vào nhìn nó ọp ẹp lắm. Nhưng mà con máy tính bảng này cầm vào nhìn nó chắc chắn, nhìn nó đầm tay cực kỳ luôn. Và trọng lượng của nó thì nó cũng không hẳn là nhẹ, nó cũng hơi nặng ấy, cầm lâu thì hơi mỏi tay tí. Nên là lời khuyên thì các bạn cứ nên kiếm một cái kệ hoặc là sau này kiếm một cái bao dao ốp lưng đeo vào sử dụng để ở trên bàn xem phim các thứ thì nó sẽ ok hơn. Đấy, nhưng mà về mặt thiết kế thì tôi thấy là nó cũng khá là đẹp ấy. Những yếu tố khác nếu như mà các bạn quan tâm thì tôi cũng sẽ chia sẻ luôn. Chúng ta sẽ có camera sau với độ phân giải là 8 megapixel và có hỗ trợ lấy nét tự động luôn. Camera trước của con máy tính bảng này sẽ có độ phân giải là 5 megapixel và cái góc camera của nó thì ở dạng vừa, nó góc không quá rộng đâu, đủ để cho 1-2 người trong một khung hình mà chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng để video call hoặc là sử dụng những cái ứng dụng học tập như kiểu là Zoom các thứ thì tôi thấy là cũng ok. Rồi, tuy nhiên các bạn cần phải lưu ý đấy chính là con máy tính bảng này thì nó sẽ chỉ có phiên bản Wi-Fi thôi, nó sẽ không có phiên bản 4G. Nên là những bạn nào mà cần tìm một con máy tính bảng mà có 4G để có thể sử dụng mọi lúc mọi nơi, không phụ thuộc vào Wi-Fi ấy, thì nó sẽ hơi thòm một tí. Nhưng mà tầm này thì tôi thấy là đa số máy tính bảng thì cũng chỉ là Wi-Fi thôi, cũng ít máy được trang bị 4G lắm. Một điểm cộng nữa đấy chính là con máy tính bảng này nó cũng sẽ hỗ trợ bút cảm ứng của Huawei là dòng M Pen Lite. Các bạn hoàn toàn có thể mua về để vẽ vời hoặc là sử dụng thêm cùng với cả máy tính bảng này. Input thêm cho các bạn nếu như mà các bạn có nhu cầu thôi, chứ còn bản thân tôi thì chắc là tôi cũng chẳng bao giờ dùng đến bút để vẽ lên con máy tính bảng này đâu. Đúng mục đích của con này tôi toàn sử dụng để xem phim với cả nghe nhạc với cả xem YouTube với cả người yêu thôi, chứ còn tôi cũng chẳng sử dụng cho mục đích nào khác cao cả hơn, bởi vì hiệu năng của nó cũng yếu mà. Và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về Huawei MatePad SE11. Có thể nói thì đây cũng không phải là một con máy tính bảng gì đấy nó có quá nhiều thứ để cho chúng ta có thể bàn sâu hay là chia sẻ, bởi vì nó sinh ra cái mục đích của nó cũng khá là đơn giản, chỉ là phù hợp cho những anh em nào mà cần tìm một con máy tính bảng giá rẻ, có thiết kế đẹp, có màn hình ngon để cho chúng ta có thể xem phim giải trí này nọ, mua cho trẻ con để trẻ con kiểu lấy ra nghịch ngợm, chúng ta cũng đỡ tiếc tiền hơn. Đấy, vẽ vời các thứ trên con máy tính bảng này thì tôi thấy cũng khá là ok. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Trong tầm giá khoảng 4 cho đến 5 triệu, thậm chí là maybe là có thể rẻ hơn nếu như mà các bạn săn sale, các bạn mua những cái lúc vào ngày đôi, thì các bạn có lựa chọn con Huawei MatePad SE11 này hay không? Hay là các bạn có những sự lựa chọn nào khác ngon hơn thì các bạn cứ cho tôi biết ngay dưới phần bình luận của video này. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người những video lần sau.